Làm sao để sử dụng bên đào tạo thuê ngoài, trong tiếng Anh á, mình hay gọi bằng cụm từ là external training, hiệu quả các anh chị? Thì trung bình chi phí mà một doanh nghiệp dành cho để đào tạo một cái người nhân viên là khoảng 3,7 triệu một năm. Và có hai cái cách mà doanh nghiệp có thể sử dụng, một là tự xây cái phòng đào tạo nội bộ, còn hai là thuê bên ngoài. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng phân tích làm sao để sử dụng cái bên thuê ngoài được hiệu quả. Chúng ta sẽ xem cái chân dung của cái bên thuê ngoài các anh chị. Họ là ai? Họ là một cá nhân hoặc là một cái tổ chức mà chuyên về đào tạo. Họ đặc điểm là họ có cái cơ hội để tiếp xúc với nhiều cái ngữ cảnh, nhiều cái đối tượng học khác nhau, cho nên cái vốn liếng của họ về cái tình huống thì rất là phong phú và đa dạng và cập nhật. Đồng thời cái bên thuê ngoài này họ thường phải trải qua một cái quá trình gọi giống như là sàng lọc và chọn lọc tự nhiên á, với thị trường vậy đó, để tồn tại, bởi vì họ đang cạnh tranh bằng năng lực. Vậy thì với cái đặc điểm như vậy, ưu điểm của họ là gì? Doanh nghiệp sẽ sở hữu được cái lợi ích gì từ cái ưu điểm này? Thứ nhất á, là họ có một cái cách mới, thường là có một cách mới để tiếp cận. Cái bên thuê ngoài thường mang những cái quan điểm bên ngoài, một cái cách mới để tiếp cận vào trong doanh nghiệp mà có thể trước đây doanh nghiệp chưa có xem xét đến cái cách tiếp cận này. Và đây là một trong những cái lợi ích chính của cái bên thuê ngoài với doanh nghiệp. Cái ưu điểm thứ hai đó là cái bề dày về kinh nghiệm. Bên thuê ngoài là chuyên gia trong cái chủ đề mà họ đào tạo, cho nên cái bề dày kinh nghiệm của họ đó, họ sẽ mang lại cho nhân viên của các anh chị một cái lượng kiến thức chuyên sâu nè, rồi một cái kiến thức cập nhật và đúng nhất. Điểm thứ ba đó là về cái kỹ thuật đào tạo hiệu quả. Thì các cái bên thuê ngoài thường họ sẽ có cái cách để bảo đảm rằng cái nội dung đào tạo sẽ được người học tiếp cận theo đúng cách nhất. Vậy thì nhược điểm của họ là gì? Nhược điểm có thể là họ chưa hiểu được cái văn hóa doanh nghiệp của các anh chị từ bên trong, cũng như là chưa nắm rõ được cái mục tiêu chung của doanh nghiệp. Đồng thời họ cũng chưa sở hữu được cái mối quan hệ thân thiết với cái người học viên ngay từ đầu, cũng như là cái sự linh hoạt về cái lịch học, một số cái sự cố phát sinh thì xảy ra thì có thể là chưa xử lý linh hoạt được như là cái đội ngũ ở bên trong các anh chị ha. Một cái nhược điểm nữa của họ nữa đó là họ chưa có khả thi trong cái việc là sẽ tổ chức những cái hoạt động huấn luyện thông qua các cái trải nghiệm thực tế sau khi kết thúc khóa học, cũng như là theo dõi đánh giá cái hiệu quả tác động sau cái đào tạo của họ. Một cái mà chúng ta đều đồng ý rằng thường là cái bên thuê ngoài thường có thể rất là tốn kém các anh chị, chi phí thường cao hơn cái đội đào tạo nội bộ trong doanh nghiệp. Vậy thì khi nào chúng ta sử dụng cái bên thuê ngoài các anh chị? Có hai tình huống mà chúng ta có thể sử dụng cái bên thuê ngoài. Một, đó là khi doanh nghiệp các anh chị cần cái chương trình đào tạo đặc thù mà cái đội ngũ trainer nội bộ không có cung cấp được. Tôi lấy ví dụ, một bệnh viện họ chuyên về làm việc với bệnh nhân, có chuyên môn, nhưng họ hay bị stress trong công việc và đội ngũ ở tại trong bệnh viện không giải quyết được, thì cần cái bên thuê ngoài để xây dựng các cái kỹ năng quản lý stress cho họ chẳng hạn. Một cái doanh nghiệp, ví dụ một khác là một cái doanh nghiệp F&B, họ có đội ngũ chuyên môn về cái đặc thù kiến thức của ngành, nhưng mà họ chưa có các cái kỹ thuật để mà chăm sóc khách hàng, quản lý than phiền của khách hàng, thì họ cần bên thuê ngoài. Hoặc là các anh chị là làm bên mảng tư vấn luật hay đất đai, các anh chị có kiến thức chuyên môn nhưng các anh chị thiếu cái kỹ năng thuyết phục hay thiếu kỹ năng chốt sale, thì các anh chị cũng cần cái đội ngũ bên ngoài, vân vân ha. Một cái tình huống thứ hai mà các anh chị cần cái đội ngũ đào tạo bên ngoài, đó là khi cái người trainer nội bộ của các anh chị không có cái kinh nghiệm để truyền đạt dành cho người khác. Thông thường tôi thấy là các cái doanh nghiệp thường tận dụng cái nguồn nội bộ là các cái quản lý, ví dụ như là giám đốc kinh doanh nè, trưởng nhóm kinh doanh nè, để đào tạo cho nhân viên của mình. Thì chúng ta không thể chối cãi rằng những cái vị sếp này họ có cái kiến thức về công việc, về kinh nghiệm về công việc, nhưng có thể là họ thiếu cái kỹ thuật, cái kỹ năng hay là cái cách trình bày và cái kỹ năng truyền đạt hiệu quả dành cho người khác. Như vậy thì các chị cần thuê đơn vị bên ngoài về đào tạo cho các cái quản lý này, để họ nắm được cái kỹ năng truyền đạt cho người khác được hiệu quả hơn. Rồi, vậy thì một số cái lưu ý
khi làm việc với bên thuê ngoài là gì các anh chị? Về có cái lưu ý là về timeline. Cái timeline của bên thuê ngoài á, thì thông thường khi đã chốt rồi thì nó fix cứng và nó khó thay đổi các anh chị ha. Cái thứ hai nữa, timeline á, nó về ví dụ như là chương trình khung của họ là 5 ngày đi chẳng hạn, thì họ sẽ đào tạo đủ 5 ngày, ví dụ là như thế. Họ ít customize lại cho phù hợp với doanh nghiệp. Rồi và họ có mong muốn là đào tạo dài, bởi vì có thể là nó mang lại được một cái hiệu quả sâu xa hơn, nhưng đồng thời nó cũng tốn chi phí hơn. Rồi, cái thứ hai nữa, một số lưu ý đó là gì? Đó là cái sự xung đột xảy ra. Ví dụ như xung đột này thường nó xảy ra, nó làm cho quá trình lấy các cái kết quả hay các cái số liệu nó chậm lại, là bởi vì thiếu cái sự thân thiết, hoặc là thiếu cái phương tiện để kịp thời làm việc với các cái bộ phận liên quan trong công ty. Vậy thì một cái lưu ý nữa đó là khi các anh chị sử dụng cái bên thuê ngoài để đào tạo cho đội ngũ của mình, thì hãy cho những cái bạn trainer nội bộ cũng tham dự luôn, và xem cái version của cái bên thuê ngoài là version 1, còn cái người trainer nội bộ họ có thể kế thừa một phần nào đó để làm ra những cái version 2, version 3. Mục tiêu để anh chi? Để thứ nhất là giảm cái chi phí, cái thứ hai là tăng cái tính thuận tiện. Ví dụ như là không cần phải đi tìm external trainer trong những cái tình huống mà họ có thể kiểm soát được nè, trong những cái vốn kiến thức mà họ có thể kiểm soát được nè, rồi cũng không cần phải deal giá, không cần phải deal timeline gì cả các anh chị ha. Và đồng thời nó cũng rất là dễ dàng khi mà cần cập nhật ngay cái kiến thức cho một cái nhân viên nào đó. Rồi, như vậy thì chúng ta đều thấy á, là cái việc đào tạo nhân viên là điều cần thiết để phát triển cái bộ kỹ năng cho cá nhân. Nhưng mà kỹ năng cho cá nhân này sẽ giúp cho cá nhân hoàn thành cái nhiệm vụ, mục tiêu doanh nghiệp đề ra. Và từ đó cái mục tiêu của cá nhân hoàn thành thì cái mục tiêu của doanh nghiệp mới hoàn thành được. Thì chúc cho các anh chị, các doanh nghiệp của mình phối hợp hiệu quả với các cái đơn vị thuê ngoài. Chúc cho các anh chị thành công.